trời hôm nay trong xanh. Xin chào mọi người, chào tất cả các bạn. Xin chúc một ngày tốt lành. Today is very good. Hi everyone. Have a good day. Gió nhiều các bạn. It's windy. Nên đừng đi tập thể dục. Mấy cái bông này nó cũng đẹp quá các bạn. Mình ghi lại hình và chia sẻ với mọi người ha. Bông đẹp, thiệt là đẹp. This is a nice flower. I want to share everyone. Vợ chồng mình đến Eco House sáng ngày hôm nay các bạn. Cũng đã có nhiều người đến đây để thăm ngôi nhà này. Cái đường lên ngôi nhà hôm nay đã phủ cỏ đẹp rồi đó các bạn. Eco House trước mặt chúng ta đó các bạn. In front of us is Eco House. Tổ chức cho free snack này các bạn. Đứa trẻ đến đây chơi có thể đến đây là lấy thức ăn, người ta để sẵn lên bàn. Hứa mọi người là có dịp mình sẽ vào bên trong ngôi nhà này để chia sẻ mọi người. Đây là bên trong ngôi nhà. Chỗ này là nơi làm việc của nhân viên ở đây. Bên phải chúng ta là nhà bếp, kitchen. Một căn phòng cũng hay quá các bạn. Có thể ánh sáng mặt trời từ bên trên, một cái nhà kính. Một căn phòng khác kế bên. Cũng có nhiều người đang làm việc ở đây nè các bạn. Someone is working. Đây là lối dẫn lên cầu thang phía trên. Upstairs. Có rất nhiều phòng, nhưng mà mình chia sẻ tầng này thôi. Trên đây cao, gió nhiều các bạn. Here is high ground, so it's windy. Phía xa là mấy cô mẫu giáo đang dẫn học trò vào để tham quan ngôi nhà này các bạn. On the far, in the student kindergarten. Đây là cái bảng giới thiệu lịch sử ngôi nhà này các bạn. Ngôi nhà này được xây dựng từ năm 1820 cho đến năm 1850, là 30 năm sau thì mới hoàn thành. Thì ngôi nhà này được xây dựng toàn là bằng đá và được kiến trúc theo kiểu farmhouse, tức là nhà ở dưới quê. Ngôi nhà này vào năm 1953. Được trùng tu vào năm 1980. Và gần đây nhất là được trùng tu vào năm 1980. Các bạn nhìn nè, vách tường ngôi nhà này toàn là bằng đá không à. Thành ra chắc là nó vào mùa hè nó cũng rất là mát lạnh đó, các bạn ha. Đó, từ trên xuống dưới toàn là bằng đá không. Chúng ta không tin tưởng một ngôi nhà xây dựng trong vòng 30 năm. Rất là bao nhiêu công phu. Đá và những cái chất kết dính hồi xưa với đó bằng gì đó. Các bạn học về ngành xây dựng kiến trúc thì cho mình biết chất gì nó kết dính với mấy cái đá này mình không biết. Ở đây không phải bằng xi măng đâu. Đấy nó cát trộn với cái chất gì đó mà nó kết dính như tảng đá này.
Và công phu nhất của ngôi nhà này đó là những cái viên đá ở cái góc cạnh này các bạn, nó được tỉa thẳng thớm từ trên xuống dưới. Về cái viên đá ghê. Ừ. Viên đá Nó này dày ghê á. Giống quá. ở đây là những cái cây người ta đã ươm rồi đó các bạn, chuẩn bị để đem trồng ở trò sân nè. Phụ huynh học sinh dẫn con đến chơi trong khuôn viên của ngôi nhà rất đông các bạn. Bằng này để làm gì các bạn? Mình không biết nữa. Thế nó chỉ có một bánh xe thôi. Chim sẻ. Đó, kêu dữ. Gió hôm nay các bạn mạnh lắm. Vợ chồng có lúc là gió rất bạc. Gió thổi cành cây ngã nghiêng, tiếng gió rít rì rào. Mình nhớ quê nhà quá các bạn. Nhớ với quê nội mình hè về chơi. Ra ngoài vườn lá cây cũng rào rạc như thế này.